Câu chuyện bắt đầu từ một đêm bình thường trên mạng. Sabo đang chuẩn bị đi nghỉ thì bỗng nghe thấy tiếng động lạ từ phòng khách, liền đứng dậy đi ra xem. Kết quả phát hiện trước cửa bếp bỗng xuất hiện một con dê đen. Điều kỳ lạ là khi Sabo bước vào bếp, con dê đen đã biến mất không còn dấu vết. Điều này khiến anh không khỏi nghi ngờ rằng mình có đang ảo giác hay không. Ai ngờ đúng lúc đó, đầu của con dê đen lại rơi thẳng xuống tủ bếp. Nhưng cảnh tượng kỳ quái này không những không làm Sabo sợ, mà anh còn nghĩ là có người đang trêu chọc mình. Liền xách đầu dê bước ra ngoài, hét lớn hỏi rằng là ai đang dọa mình giữa đêm khuya thế này. Không ngờ giây tiếp theo, cái đầu dê trên tay anh lại biến thành đầu của em gái Yên An. Cảnh tượng kinh hoàng này khiến Sabo hoảng hốt đánh rơi cái đầu xuống đất. Càng kỳ lạ hơn, cái đầu lại biến trở lại thành đầu dê. Thế nhưng chưa kịp để Sabo hoàn hồn, anh lại kinh ngạc phát hiện ngôi nhà mình không biết vì sao bốc cháy. Lửa cháy suốt cả đêm, thiêu rụi toàn bộ mọi thứ trong nhà. Điều duy nhất đáng mừng là hai anh em đều bình an vô sự. Khi cả hai đang lo lắng cho tương lai thì một người đàn ông tên Azio tiến đến trước mặt hai anh em. Ông tự xưng là cậu ruột của hai người, còn đưa ra ảnh chụp cùng cha họ để chứng minh danh tính. Hóa ra bao nhiêu năm qua, Azio vẫn luôn tìm kiếm gia đình chết. Thấy hai anh em Sabo không có nơi nào để đi, ông liền đề nghị đưa họ về trang viên đoàn tụ cùng gia đình ông. Tuy nhiên Sabo thận trọng, không vội đồng ý ngay, bởi vì cha anh cho đến lúc qua đời chưa bao giờ nhắc đến việc mình có người em trai, nên Sabo cảm thấy tình cảm giữa hai anh em ruột đó không mấy tốt. Nhưng điều anh không ngờ là người cậu Azio hoàn toàn không cho anh và Ngân cơ hội từ chối, liền sai người quản gia Sir mời hai người lên xe. Thế là hai anh em cứ thế mơ mơ màng màng rời bỏ quê hương. Dù hai người đã biết cậu Azio là người giàu có, nhưng khi nhìn thấy trang viên nguy nga của cậu, vẫn không khỏi thốt lên rằng sự nghèo đói đã giới hạn trí tưởng tượng của họ. Điều khiến hai anh em bất ngờ hơn nữa là người thím chưa từng gặp mặt cũng chào đón sự xuất hiện của họ, thậm chí còn cho người hầu riêng phụ trách chăm sóc ăn ở cho hai người. Trong bữa tối, Azio biết được Ngân vì lý do kinh tế mà chưa hoàn thành việc học, liền ngay lập tức tuyên bố sẽ hết mình lo cho cậu ấy học hành và còn sẽ chuyển cậu vào trường tốt nhất. Ngân rất vui khi nghe tin này, nhưng cậu cũng tinh ý nhận ra cái nhìn của cậu Azio khi nhìn mình luôn có gì đó khác lạ. Điều đó khiến cậu cảm thấy rất không thoải mái. Tuy nhiên lúc này Ngân không nghĩ nhiều. Đêm qua cậu còn đang ở trong căn nhà tồi tàn cùng anh trai, vậy mà chỉ qua một đêm họ đã không chỉ được ở nhà sang trọng mà còn có người hầu riêng. Thậm chí vấn đề học hành cũng được giải quyết nhẹ nhàng. Vừa nằm xuống giường, cậu đã nghe thấy tiếng lạ từ bên cạnh, nhưng bật đèn đầu giường lên nhìn thì không thấy gì cả. Vừa khi cậu chuẩn bị tắt đèn thì đột nhiên bị một lực lớn kéo xuống khỏi giường. Ngân rõ ràng cảm thấy có đôi tay đang túm lấy bắp chân cậu, may mà cậu ra sức vùng vẫy, đôi tay đó mới biến mất. Ngân bị một phen hú vía, vội chạy ra ngoài tìm Sabo. Thế nhưng Sabo kiểm tra phòng xong cũng không phát hiện ra gì bất thường. Nhìn thấy vẻ mặt hoảng loạn của em gái, Sabo đành để em ngủ cùng phòng với mình. Sang sáng hôm sau, Ngân vẫn còn bị ám ảnh bởi chuyện đêm qua, nhưng Sabo vốn gan lì, chỉ nghĩ em gái chưa quen sống trong nhà sang trọng. Không ngờ đêm hôm sau, anh bị cậu gọi xuống phòng khách để thực hiện một nghi lễ quan trọng. Azio nói với Sabo rằng đây là phong tục của tổ tiên. Thấy Sabo không phản đối, Azio liền dùng dao cắt một lọn tóc của anh, bỏ vào lò đồng nhỏ đốt thành tro. Sau đó ông lại dắt một con dê đen đến, bảo Sabo dùng tay không giết con dê. Thấy Sabo không muốn ra tay, Azio liền chụp lấy tay cầm dao của anh, đâm thẳng vào cổ con dê, rồi lấy một ly máu dê, bắt Sabo uống đi, uống một mình đi, uống. Dưới sự thúc ép của Azio, Sabo đành mơ mơ màng màng uống hết máu dê đến giọt cuối cùng. Nhưng ngay sau đó anh cảm thấy toàn thân rã rời, ngã xuống đất tại chỗ. Trước khi hôn mê, anh nhìn thấy một kẻ nửa người nửa dê xuất hiện bên cạnh người cậu. Kỳ lạ hơn, con dê đen đã chết kia cũng sống lại. Sabo tỉnh dậy thì đã là sáng hôm sau. Anh chưa kịp hỏi cậu chuyện đêm qua là chuyện gì thì đã bị cậu đưa đến một trang viên khác. Lúc này, tộc trưởng 7 đại gia tộc đã chờ sẵn từ lâu. Hầu hết mọi ngành nghề trong thành phố đều do 7 đại gia tộc kiểm soát, nhưng ít ai biết rằng 6 đại gia tộc còn lại đều từng là nô bộc của gia tộc Conjurer. Azio là hậu duệ của gia tộc Conjurer, luôn nỗ lực phục hồi vinh quang xưa của gia tộc. Nay có cháu trai Sabo giúp đỡ, ông tin rằng không lâu nữa sẽ thực hiện được mục tiêu. Để ngày đó đến nhanh hơn, Azio về nhà lại dẫn Sabo thực hiện thêm một nghi lễ nữa. Lần này Sabo cuối cùng cũng lấy can đảm dùng dao găm giết con dê, nhưng điều anh không ngờ, cậu lại đột ngột rạch lòng bàn tay anh, rồi nhanh chóng nhúng vết thương vào thịt máu con dê. Ngay sau đó cảnh tượng kinh ngạc xảy ra, vết thương của con dê bắt đầu lành lại và nhanh chóng sống lại nhảy nhót như thường. Rõ ràng nghi lễ tối nay thành công hơn lần trước nhiều. Chỉ là khi Sabo đang rửa vết thương, lại đột nhiên nghe thấy tiếng lạ từ phòng tắm. Sabo theo bản năng muốn chạy, nhưng bỗng dưng toàn bộ đèn trong phòng tắm tắt phụt. Tiếp ngay sau đó, từ phía sau tường lao ra một bóng người, lao thẳng về phía anh. Sabo nhận ra
đó là người hầu của kẻ nắm quyền gia tộc khác, tộc trưởng Casa. Nhưng rất nhanh, tên hầu đó bị một lực vô hình kéo ngược lại phòng tắm và phát ra những tiếng la hét thảm thiết. Sabo đứng dậy nhìn vào, rõ ràng thấy con quái vật nửa người nửa dê đang móc mắt tên hầu ra khỏi hốc mắt. Kỳ quái hơn, con mắt đó chớp mắt đã xuất hiện trên tay Sabo, khiến anh hoảng hốt ném ngay cầu mắt xuống đất, rồi quay người đi tìm quản gia Seth giúp đỡ. Người quản gia già từng trải không hề hoảng loạn, chỉ bình thản nhặt cầu mắt lên, còn tiện thể khuyên Sabo đừng làm ầm ĩ chuyện bé. Tuy nhiên những sự việc quái dị liên tiếp xảy ra đã khiến anh bắt đầu hối hận khi đến nhà cậu. Nhưng so với những nghi lễ quái đản đó, điều khiến Sabo khó chịu hơn chính là cậu Asio luôn có những hành động thân mật thái quá với Eungan. Và ngay trong đêm hôm đó, Eungan tình cờ phát hiện trên tường phòng khách có một cánh cửa bí mật. Tò mò nên cậu bước vào, tai nghe thấy những tiếng động kỳ lạ, mãi đến khi cậu theo cầu thang xuống tầng hầm mới rõ nguồn gốc của tiếng động bí ẩn. Hóa ra đó là người thím đang giao hợp với con quái vật nửa người nửa dê. Khi quái vật phát hiện ra Eungan, cậu lập tức dựng tóc gáy hoảng loạn, nhanh chóng quay người phóng thẳng lên tầng trên. May mắn là con quái vật không đuổi theo, chỉ là khi cậu dẫn Sabo đến trước bức tường, cánh cửa bí mật lại biến mất không còn dấu vết. Sabo vốn còn tưởng em gái mình bị ảo giác, nhưng khi Eungan mô tả hình dạng con quái vật, Sabo lập tức hiểu ra đó chính là con dê tinh kia. Vào khoảnh khắc này, Sabo cuối cùng xác định trong nhà cậu có một con quái vật không rõ nguồn gốc, nên anh quyết định ngay đêm đó đưa em gái bỏ trốn. Nhưng Asio dường như đã đề phòng từ trước, cửa chính bị khóa chặt. Người thím cũng kịp thời chặn hai anh em lại và yêu cầu họ lập tức trở về phòng nghỉ ngơi. Khi người thím rời đi, cả Sabo lẫn Eungan đều thấy đùi của thím đang chảy máu không ngừng. Trong mắt hai người, thím rất có khả năng đã trở thành con rối của quái vật, vì vậy họ càng phải rời khỏi nơi này. Thế là hai người đến bếp tìm người hầu xin chìa khóa cửa chính, nhưng không có lệnh của Asio, dù nói gì họ cũng không chịu đưa chìa khóa. Vừa khi Sabo không biết làm gì, Eungan phát hiện trên sàn nhà không biết từ đâu xuất hiện một đống lờ chuối. Cậu nhìn theo hướng tỏa ra mùi thơm của lá chuối, lại phát hiện trong gương phản chiếu cửa sổ là một khu rừng chuối rậm rạp. Nhưng khi quay người nhìn ra cửa sổ, bên ngoài vẫn là khuôn viên trang viên như thường. Cảnh tượng kỳ lạ như vậy không hiểu sao lại khiến Eungan cảm thấy hoảng loạn vô cớ. Đột nhiên cậu ngẩng đầu nhìn lên trần nhà, lúc này một con quái vật nữ chỉ có nửa thân người đang lơ lửng trên không trung và trong tích tắc đã lao thẳng về phía Eungan. Sabo vừa nghe tiếng la hét thảm thiết của em gái đã lao vào phòng khách, tiếc là vẫn quá muộn vì Eungan đã bị con quái vật đó nhập vào, không những muốn bóp cổ Sabo còn cắn đứt nửa mặt người hầu gái, sau đó lại dùng một cái tát nơ hờ gãy cổ một người hầu gái khác. Sau khi làm thương hai người hầu gái, Eungan lại nhảy lên vai Sabo và tuyên bố sẽ giết anh. May lúc đó quản gia Seth cùng một người hầu nam khác kịp thời chạy về giúp đỡ. Sau một trận chiến sinh tử, Seth bị thương nhẹ nhưng người hầu nam thì tử vong tại chỗ. Điều duy nhất đáng mừng là Eungan cuối cùng cũng lấy lại được lý trí. Sabo thấy vậy vội đỡ em gái dậy, anh định tiếp tục đưa em chạy trốn khỏi đây, nhưng tình cờ phát hiện trong gương phản chiếu em gái lại là con quái vật nữ nhập xác đó. Con quái vật thấy bị lộ thân phận liền không giả vờ nữa, tiếp tục điều khiển thân xác Eungan đánh tới tấp Sabo. Ngay cả Asio vừa chạy đến cũng bị cắn một nhát đau điếng, rồi nhảy lên đèn chùm nhìn chằm chằm vào mọi người. Vừa dứt lời, Eungan lập tức giật đứt đèn chùm xuống và cả người cũng nhảy thẳng lên mặt bàn, rồi nhặt mảnh ly vỡ lao vào đâm Sabo. Nguy cấp lắm rồi. Asio vội vàng kéo Eungan sang một bên, vợ ông liền lấy vải phủ lên đầu cậu và quát mắng quái vật rời khỏi thân xác Eungan. Không ngờ quái vật lại điều khiển Eungan bóp cổ thím thật chặt, rồi nhấc bổng thím lên và ném thẳng xuống sàn nhà. Vừa khi mọi sự chú ý của tất cả mọi người đều đổ dồn về phía người thím, Asio kịp thời tạt nước thánh lên người Eungan mới tạm thời khống chế được quái vật. Vì quái vật vẫn còn ở trong người cậu, mọi người chỉ có thể trói Eungan vào giường, còn người thím vốn đã yếu ớt sau lần này cuối cùng cũng không qua khỏi mà mất. Asio đặt thi thể vợ vào trong phòng kín, đồng thời gọi Sabo đến và tiết lộ một số bí mật gia tộc cho cháu trai. Hóa ra nhiều năm trước, tuy gia tộc Kenvero hiển hách một thời nhưng cũng gây ra vô số kẻ thù. Vì vậy, người phụ nữ trong gia tộc tự nguyện trở thành người bảo vệ gia tộc, chủ động chịu đựng những cuộc tấn công từ ác quỷ của các tộc khác. Còn con ác quỷ nửa thân đêm qua chính là ác quỷ tôi tớ mà kẻ thù nuôi dưỡng, nên nó mới nhập vào các thành viên nữ của gia tộc Kenvero. Nay người thím đã qua đời, gia tộc họ chỉ còn lại Eungan là người bảo vệ duy nhất. May mắn là gia tộc Kenvero ngoài người bảo vệ ra còn có dòng máu Kangesoanene chủ yếu là nam giới. Một khi nam giới thức tỉnh dòng máu Kangesoanene có thể đối phó với những ác quỷ tôi tớ đó. Trong mắt Asio, Sabo chính là người có khả năng nhất thức tỉnh dòng máu Kangesoanene. Thế là ông lại một lần nữa bảo Sabo thực hiện nghi lễ giết dê. Lần này Sabo đặt tay LN bức tượng quái vật nửa người nửa dê. Sau khi anh thức tỉnh dòng máu Kangesoanene, Eungan cũng cuối cùng tỉnh lại. Nhưng vừa khi Sabo cởi trói cho em, không ngờ Eungan lại đột nhiên bóp cổ anh, bảo anh hãy chết đi. Lúc này tuy Sabo đã thức tỉnh dòng máu nhưng vẫn chưa có khả năng chế ngự ác quỷ. Đúng lúc nguy cấp này, quái vật nửa người nửa dê bước vào. Ngay khi vừa nhìn thấy đối phương, ác quỷ đã hoảng loạn khi quái vật ném một trái tim xuống đất. Eungan bỗng hét to một tiếng rồi lại ngất xỉu. Sau khi quản gia Seth nhặt trái tim lên,
liền nhắc nhở Saber rằng giờ đã đến lúc nguy cấp rồi, nên nhất định phải để anh biết một số chuyện quan trọng. Sau đó Sik dẫn anh đến gặp tộc trưởng Kasa, một trong 7 đại gia tộc. Không ngờ bề ngoài Sik là quản gia của Azure, nhưng thực ra lại là người Kasa cử đến. Điều khiến Saber không thể tin được hơn là Kasa làm vậy lại chính là để bảo vệ hai anh em họ. Thấy Saber vẫn còn vẻ mặt không tin nổi, Kasa đành tiết lộ một bí mật chấn động, đó là người bảo vệ của gia tộc Conjurer bắt buộc phải kết hôn cận huyết với một thành viên trong tộc, tức là nếu Ingan muốn trở thành người bảo vệ gia tộc thì chỉ có thể chọn giữa anh trai và Azure, một trong hai làm chồng. Lúc này Saber mới hiểu ra tại sao cậu luôn nhìn Ingan với ánh mắt khác lạ, đó là vì từ đầu ông ta đã muốn lấy cháu gái mình làm vợ. Chính vì vậy Azure chỉ dám ra tay sau khi cha hai anh em qua đời. Để rồi nhằm đảm bảo đưa hai người về trang viên, ông đã sai sứ phóng hỏa đốt nhà của Saber. Điều khiến Saber càng kinh ngạc hơn là con ác quỷ Pương mà gia tộc Conjurer nuôi dưỡng chính là con quái vật nửa người nửa dê đó. Azure đã lợi dụng dòng máu Kanaso Underne trên người Saber, trong người Saber, thành công triệu hồi tiên gia. Muốn cứu Ingan khỏi tầm mắt của chúng chỉ có một cách, đó là thi triển phép thuật cổ xưa và mạnh mẽ. Hắc dạ dạ, đúng như lời Kasa nói, khi Saber trở về nhà, người hầu đã mặc trang phục cô dâu cho Ingan. Saber tức giận đuổi tất cả mọi người đi. Anh định khuyên cậu thả người ra, không ngờ Azure quay lại đánh anh tơi bời. Trong mắt ông, tất cả những gì ông làm đều là vì gia tộc. Azure nói với Saber rằng mọi thứ đã được an bài theo ý trời. Azure còn nói với Saber rằng để được cưới Ingan, ông còn tự tay bóp chết người vợ đang bọng thương của mình. Vì vậy, giờ đã không còn ai có thể khiến ông thay đổi ý định. Đến ngày đám cưới, NHNG người cùng tộc với Azure gần như tất cả đều có mặt. Cùng lúc đó, Kasa cũng tìm được người sẵn lòng cùng ông thi triển thuật cấm. Theo đà thuật cấm được thi triển, tờ giờ ONG tiệc cưới, da của tất cả mọi người bắt đầu chuyển đen, rồi như điên loạn bắt đầu cắn xé thịt da chính mình. Hai anh em Saber định nhân cơ hội này bỏ trốn, không ngờ lại bị Azure chặn ngay tại chỗ. Nhưng giây tiếp theo, ông lại dùng tay không tự cắt đứt đầu mình. Thấy ngay cả chú rể cũng đã chết, Saber phải ngăn. Cuối cùng nhân lúc hỗn loạn chạy thoát khỏi tiệc cưới, ai ngờ hai người chưa đi được bao xa, da của Ingan cũng bắt đầu chuyển đen. Và cũng ngay lúc đó, Kasa đắc ý xuất hiện bên cạnh hai người. Tôi cũng là Legion Kner. Kasa nói xong liền nghiêng người sang một bên, để lộ ra con ác quỷ chỉ có nửa thân người. Hóa ra kẻ bí ẩn luôn âm thầm chống lại gia tộc Conjurer chính là Kasa. Ingan nhanh chóng bị phép thuật đó hành hạ đến chết. Saber cũng bị Kasa đâm chết bằng dao găm. Từ khoảnh khắc này, trên thế giới sẽ không còn gia tộc Conjurer nữa. Thế nhưng Kasa không ngờ được, không lâu sau đó, Saber lại tỉnh dậy trên giường. Hóa ra, một tộc trưởng khác trong 7 đại gia tộc đã cứu anh lại. Bao lâu nay 7 đại gia tộc ngầm đấu đá nhau không ngừng. Vị tộc trưởng này quyết định cho phép thiên nhật chú cho Saber để anh dùng mà báo thù Kasa. Còn bản thân ông thì ngầm mưu tính đằng sau. Rõ ràng đây là một cuộc tranh giành lợi ích không hồi kết. Khác với những bộ phim khác, bộ phim này ngoài việc kể một câu chuyện kinh dị, còn muốn nhắc nhở người xem rằng khi bạn lâm vào lúc khó khăn nhất, làm sao có thể đúng lúc đó người thân giàu có từ trên trời rơi xuống, một lòng muốn giúp bạn cải thiện cuộc sống mà lại không cần báo đáp. Thực ra càng gặp những chuyện như vậy, càng phải thận trọng cẩn thận. Thứ miễn phí thường mới là đắt nhất. Được rồi, câu chuyện hôm nay đến đây thôi. Tôi là Hương Trư, hẹn gặp lại các bạn vào kỳ sau.